ผมอะครับผมว่าสักแค่หรือทำมันน้อยกินถ้าพอไปเราเอาก่อนจักไก่จะจ่อเลยเราดูแลเก็บไปจังเลยจะไปดูแลเราไปดูแลต่อพิมพ์แล้วก็ไปแค่ไหนทุกอย่าง
làm tiếp bên đó mình cô đi bé giờ. Bốn sườn chả đi. Xong tới 3 sườn chả. 3 sườn trứng, 2 sườn chả, 1 sườn trứng trước đi. Con. Từ từ chim. Có 1 dĩa sườn mì. Số 6 với số 5 rồi đấy. Ai chim cưng thêm luôn ạ? học về nhà trường ưu tiên cái hưởng nó đang nghỉ hè nó chuẩn bị ra trường. Không nhớ. Cho anh một lần.
Hai cái đồ cơm chiên tỏi thằng nào kêu á. Tỏi cho bạn tỏi đây đúng rồi. Tỏi đâu vậy? Ngưng vậy đừng có bưng cái đồng xu để đó. Đây đây, cô lúc đây này. Lấy ra rồi. Ghi tay cho đi. Chó nó phát nhiều lắm. Để nó cháy từ từ nó cháy hết. Tại sao nó lướng rồi, nó luộc rồi, Khoan nhé. Rồi bác ơi. Có rồi. Ui, cho cái chén. Ba lần